Hello, em có hai cây măng cầu sim cao tầm khoảng 6 feet, gốc rất là to, gốc to bằng cổ tay người lớn luôn rồi. Đó, nó rất là to nè, măng cầu sim nha. À, măng cầu sim, cây măng cầu sim để mình xay sinh tố uống đó. Cao tầm khoảng 6 feet, gốc rất là to, chậu 15 gallon. Nếu mà anh chị cô chú mà thích cái loại măng cầu sim mà cây lớn lớn như vậy nè, để mình dễ chăm, nhanh có trái thì alo cho em ha. Thank you.